liên quan đến cuộc đời của Đức Phật. I feel very happy that my commitment to Buddhism enabled me to be present in these important events in which we honor the Buddha. Jisananda tin rằng trong suốt cuộc đời của giáo sư, những điều đó là những niềm hoan hỷ vô biên, và giáo sư nghĩ rằng đó là do cái phước, bởi vì giáo sư đã sống và đã có sự gắn bó sâu xa với phía đạo Phật ở trong suốt cuộc đời của mình. Buddha was a very great person. Đức Phật là một nhân vật vĩ đại. He was a very wise person. Ngài là một bậc minh triết. He was born a prince. Ngài sinh ra đời là một vị hoàng tử. He could have easily been a great king or a great emperor of India. Ngài rất là dễ dàng trở thành một vị đại đế, thậm chí một vị đại đế thống lãnh toàn cõi Ấn Độ. But he chose to save us. Nhưng mà Ngài lựa chọn một con đường khác là cứu độ tất cả chúng ta. He saw that the human beings were suffering, that we have great difficulties in life. He said, sickness is suffering, old age is suffering, death is suffering, and he asked, can the human beings be saved from those? Trong cái nhìn của Ngài thì tất cả chúng ta đều sống ở trong sự đau khổ. Lấy ví dụ đơn giản, sanh là khổ, già là khổ, bệnh là khổ, chết là khổ. Và Ngài đã đặt câu hỏi rằng, trước một đời sống bị sanh già đau chết chi phối như vậy, chúng ta có thể tìm được một phương giải thoát hay không? He gave up his palace, he gave up his throne, he gave up his wife and child, and went to the forest in search of wisdom. Ngài đã từ bỏ cung vàng điện ngọc, từ bỏ ngôi vua, từ bỏ vợ con để chọn đời sống của một vị sa môn ở trong rừng sâu núi thẳm. For 6 years, he did everything that he thought was required: meditation, fasting, penance, and all the difficult spiritual practices in order to find an answer to end the suffering. Trong suốt thời gian dài, Ngài đã tự mình trải nghiệm rất là nhiều phương pháp tu tập khác nhau để tìm ra con đường giải thoát. Ngài đã khổ hạnh, cực kỳ khổ hạnh, sống đời sống hết sức là gian khổ và với một sự thực tập hết sức là khắc kỷ, nghiền ngã và chưa bao giờ ai có thể làm được để vươn tìm ra con đường giải thoát cho tất cả chúng ta. At the end, he found that no one else could give him the answer. Ở cuối con đường đó, Ngài khám phá ra rằng không ai khác ngoài chính Ngài có thể đưa ra câu trả lời cho câu hỏi. He had to find the answer himself, Ngài phải tự mình tìm ra câu trả lời, and that he did. và Ngài đã trả lời. Under a tree in the place called Gaya, which is now called Buddha Gaya in India, on a morning he found that the answer to end suffering was discovered by him. Ở dưới một ngọn cây gần một cái trấn Gaya mà ngày nay được mệnh danh là Buddha Gaya, Bodhi Gaya, vào một ngày trăng tròn tháng Vê Sắc, khi mà trời sao mai vừa mọc, Ngài đã tìm ra câu trả lời. He described the occasion in a beautiful poem. Ngài đi diễn tả sự giác ngộ của Ngài qua một phần kể rất là đẹp. He said, I have been looking for you all over in so many of my births. Và kể đã nói rằng, ta đã tìm ngươi, người thợ xây nhà, từ qua bao vô lượng kiếp. You are the maker of the house, and I have now found you. Ngươi là người thợ đã tạo dựng ra tất cả ngôi nhà đau khổ này, và bây giờ ta đã tìm ra ngươi. I have broken your rafters, and I have broken your ridge pole. You can't build a house again. Ta đã phá vỡ tất cả rui mè kèo cột. Ngươi không thể nào xây dựng ngôi nhà đau khổ lên một lần nữa. There'll be no more rebirth. Sẽ không còn luân hồi sanh tử. I have come to the end of suffering. Ta đã chấm dứt khổ đau. And that is the highest of all happiness. Chấm dứt khổ đau có nghĩa là niềm an lạc cao cả. That moment he became the Buddha.
is the turning point in the history of humankind. Ngay giờ phút đó, Ngài là một vị Phật toàn giác, chánh đẳng chánh giác và lịch sử sang trang rẽ vào một ngoặt mới. Born in that little country, Nepal. Ngài sinh ở tại một vùng biên giới và ngày nay giữa biên giới và Nepal, Ấn Độ và Nepal. And born under a tree. Ngài sinh ra ở dưới một ngọn cây. Who attained enlightenment under a tree. Và Ngài thành đạo ở dưới cội cây. And passed away under a tree. Và Ngài viên tịch niết bàn cũng ở dưới hai tàn cây lâu thọ. His name lives on 2,600 years after, as if he had been with us only yesterday. Đời sống của Ngài đã tồn tại ở trong trục lịch sử của nhân loại, nó sống động suốt 2.600 năm qua trên mảnh đất hôm nay. All of us here owe a great deal to the Buddha. Tất cả chúng ta đều được hàm ơn của Đức Phật. He has given us solace. Đức Phật đã cho chúng ta sự cứu rỗi. He has given us a meaning for life. Đức Phật cho chúng ta một cái đời sống có ý nghĩa. He has guided us in the correct way. Đức Phật hướng dẫn chúng ta đi theo con đường chánh đạo. And he was so wise that he established a human organization to carry on his message to every corner of the world centuries after he had passed away. Có thể nói Ngài là một bậc thông tuệ tuyệt vời. Ngài đã thành lập một giáo đoàn tăng lữ đoàn thể của người tu tập và tồn tại đã nhiều thế hệ sau khi mà Ngài viên tịch. These venerable members of the Sangha, as he called, are his disciples. Những vị tăng sĩ như thượng tọa vị chủ của chúng tôi ở đây đều là thành viên của tăng gia đoàn thể mà Đức Phật đã tạo lập từ khi mà Ngài còn trụ thế. In order to serve the message of the Buddha, our Sangha goes through enormous sacrifices. Để có thể tiếp tục thực hành và hoàn truyền chánh pháp, chúng ta phải hy sinh rất là nhiều. They lead an ideal life of example to everybody. Phải sống một đời sống gương mẫu. They become the ideals of virtue, which to us is an example. Đời sống của tăng già quan trọng nhất để làm một hình ảnh gương mẫu cho tất cả bốn chúng. If nothing else, for having created the Sangha, we owe the Buddha our gratitude. Nếu mà không kể những điều khác, chỉ riêng về sự thành lập của tăng già thì thật ra chúng ta đã mang ơn của Đức Phật rất là nhiều khi mà thành lập giáo đoàn tăng lữ. Dear friends, you are here in order to honor the Buddha. Thưa tất cả quý vị thân mến, tất cả chúng ta có mặt ngày hôm nay để cùng vinh danh Đức Từ Phụ Thích Ca Mâu Ni. Every birthday you come and wish that he had been our teacher today, with what a great wonder, what a great pleasure it would have been to hear the doctrine, the Dhamma directly from him. Tất cả chúng ta mỗi mùa khánh đản đều ôn tập về chùa để cùng nhau cảm niệm về Đức Phật và cố gắng để thâu chậm lời dạy của Ngài. See, but how wise the Buddha was. He created a society of monks and nuns who will do his function before us. Đức Phật thật là một vị đầy trí tuệ. Ngài đã tạo ra một giáo đoàn tăng lữ tồn tại lâu đời và thay mặt cho Ngài để truyền đạt giáo pháp đến tất cả chúng sinh. So I congratulate Venerable Dr. Thich Nguyen Ly for the wonderful leadership that he gives not only to this temple but 4 temples as far as I know in this area, in St. Gabriel, in Azusa, in Monterey Park, and bring all of you as one family to practice and show your affection and your devotion to our great teacher, the Buddha. Giáo sư muốn nhân dịp này để gửi đến chúc mừng đến thượng tọa tiến sĩ Thích Viên Lý, vị chủ tu viện này. Thượng tọa bằng tất cả sự sáng suốt
và phụng sự của mình đã thành lập những đạo tràng ở Rotary Park, ở Azusa, ở đây và những nơi khác để mang tất cả những người Phật tử lại với nhau cùng tu học và thực hành sống dưới lời dạy của Đức Phật. On my way to the airport to go to New York to address the United Nations tomorrow, I came to wish Venerable Dr. Thich Queen Lee every success in everything that he does for the promotion of Buddhism. Trên đường ra phi trường đến New York, giáo sư Ananda ghé tại nơi này để chuyển đến thượng tọa tiến sĩ Thích Viên Lý lời chúc mừng và cầu nguyện cho Phật sự ngày hôm nay được viên mãn cũng giống như tất cả những Phật sự khác của giáo hội được thành tựu tốt đẹp. I identify myself with him and support him in his struggle for the restoration of freedom of worship for everybody, everywhere in the world. Giáo sư Ananda xin nói lên sự ủng hộ toàn tâm của mình đối với thượng tọa Thích Viên Lý trong nỗ lực của thượng tọa trong việc tranh đấu cho nhân quyền, tự do tôn giáo, tín ngưỡng trên đất nước Việt Nam và trong tất cả cộng đồng nhân loại trên thế giới. I know very well that all of you support him too. Giáo sư biết rằng tất cả quý vị đều ủng hộ thượng tọa. Wishing him and all of you a very happy Vesak and all the blessings of the Buddha, the Dhamma and the Sangha. May I have your permission to conclude my speech? Xin kính chúc thượng tọa và tất cả quý ngài và quý vị ở tại đây một mùa khánh đản vô lượng an lạc các phương.